Mình vừa mới lướt một số báo ngày hôm nay thì có thấy thông tin về Nguyễn Thành Nam NTN có tuyên bố là nghỉ làm vlog, nghỉ làm YouTube. Có lẽ đây là một thông tin rất là sốc đối với các bạn hâm mộ cũng như là ủng hộ Nguyễn Thành Nam NTN. Trong suốt 6 năm vừa qua thì cũng đã có những cái thăng trầm. Rồi, chúng ta sẽ reaction một chút về cái đoạn có thể coi là cái vlog cuối cùng của Nam. Video ngày hôm qua. Coi xem nào. Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay là một cái video mà tôi muốn thông báo cho tất cả các bạn là bây giờ tôi chính thức đã dừng làm YouTube. Sau 6 năm làm YouTube, có rất là nhiều cái thăng trầm đến cuộc đời cuộc sống của tôi, vui có buồn có, và tôi đã dành ra một quãng thời gian rất là dài để nghĩ về mình. Thì ngày hôm nay tôi quyết định sẽ dừng làm YouTube. Trước đây có những cái video mà tôi cho các bạn gửi YouTube cho dịch bệnh, đó là một cái video mà mang tính hài hước thôi. Nhưng mà ngày hôm nay sẽ là một cái video mà tôi muốn cho bạn thấy rằng cái sự thật nó như thế nào. Thật ra thì đối với những bạn yêu quý tôi hoặc những cái bạn mà thích xem video của tôi thì các bạn sẽ thấy đây là một cái phim rất là buồn. Còn đối với những bạn mà anti fan hoặc những cái bạn mà ghét tôi thì các bạn sẽ cảm thấy nó rất là vui. Tôi nghĩ cái điều đó là đúng, nhưng mà không sao. Thì tôi cũng cảm ơn tất cả các bạn đã theo dõi cái video này. Dù cho các bạn ghét hay các bạn yêu quý tôi thì tôi cũng cảm ơn tất cả các bạn. Thời gian qua đã luôn theo dõi, ủng hộ, dislike, like, được quý NTN, không thích NTN, thậm chí là chỉ NTN. Nhưng mà không sao, tôi phải khen không quan tâm. Chủ yếu là tôi được thỏa mãn đam mê, kiếm tiền nuôi bản thân và gia đình, cũng như là khiến cho các bạn vui, hoặc ngược lại làm cho các bạn không vui. 6 năm vừa qua là một quãng thời gian mà tôi cũng đã cống hiến đóng góp rất là nhiều trên YouTube. Có thể có những cái video ý nghĩa, cũng có thể có những cái video không ý nghĩa. Có những video các bạn thích, có những video các bạn ghét. Cuộc sống không bao giờ hoàn hảo. Nên cái video này tôi muốn tất cả các bạn theo dõi cái video này, các bạn hãy xem video một cách tích cực, bởi vì ở đây thật sự tôi đang chia sẻ cái nỗi niềm của mình. Tôi đang nói thật. Còn vấn đề các bạn nghĩ tôi như thế nào thì nó không quá quan trọng nữa, bởi vì tôi không muốn làm YouTube nữa. Sau 6 năm bám trụ với nghề thì đến bây giờ tôi không thể làm nữa. Có quá là nhiều áp lực. Các bạn có thể hiểu rằng không có một ai có thể đi được mãi với nghề suốt đời được. Và đặc biệt là với nghề YouTube hoặc là những cái nghề liên quan đến giải trí. Khi mà các bạn làm đúng thì người ta sẽ tung hô các bạn. Và các bạn chỉ cần sai một chút thôi thì các bạn sẽ bị rủ rập. Cái quan trọng là các bạn có thể đứng dậy bước đi được bao lâu hay thôi. Nhưng mà đến ngày hôm nay sau 6 năm thì tôi không thực hiện được cái lời hứa của mình với bản thân rằng cố gắng đạt cúp kim cương trên 10 triệu. Và đến gần đích rồi tôi đã phải dừng lại. Tôi cảm thấy rất là xấu hổ bản thân mình. Nhưng mà dù sao thì tôi nghĩ đây là một quyết định đúng đắn của mình. Từ bé đến lớn thì tôi không bao giờ hối hận trước những cái quyết định của mình, bởi vì những người lựa chọn của tôi là của tôi. Mình lựa chọn thì mình không nên hối hận. Còn những cái gì mà trước giờ tôi làm cũng vậy, đôi khi có những cái mình hối hận nhưng mà mình đã làm rồi thì mình không thể sửa nữa. Nhưng mà cái video này để tôi hy vọng tất cả các bạn đang xem cái video này của tôi từ trước đến giờ, từ năm 2014 khi mà tôi bắt đầu tập trung làm YouTube đến bây giờ năm 2020 là 6 năm. Những cái gì tôi làm sai thì cũng mong tất cả các bạn bỏ qua, và tôi muốn gửi một lời xin lỗi dành cho tất cả những cái gì mà tôi đã gây ra trong thời gian vừa qua, những cái video mà tôi cảm thấy không ý nghĩa hoặc không mang được cái lợi ích gì đến cho xã hội cả. Có thể đây sẽ là cái video cuối cùng. Trong thời gian tới thì kênh NTN Vlog sẽ ra một vài video nữa, nhưng mà tôi nghĩ là sẽ ra tần suất rất là ít, một tháng một video hoặc có thể không ra một cái video nào cả. 6 năm qua là 6 năm thời gian mà tôi đã dành rất là nhiều công sức, tâm huyết, tiền bạc, suy nghĩ rất là nhiều để có thể ra những cái video hay nhất cho các bạn xem. Nhưng mà đến thời gian hiện tại thì tôi cảm thấy là dường như mình đang bị tụt dốc, mình không thể làm được gì nữa. Mặc dù là cũng đã rất là đầu tư cũng như là suy nghĩ rất là nhiều, nhưng mà tôi cảm thấy là không thể làm nữa, không thể tiếp được. Là tôi quyết định sẽ dừng lại ở đây. Bởi vì tôi cảm thấy rất là mệt mỏi và tôi muốn dành những cái thời gian còn lại lo cho bản thân, lo cho gia đình. Tôi nghĩ là mình nên chia sẻ vậy thôi, bởi vì nói thì nó rất là dài, có thể sẽ không hết được. Thì chủ yếu cái clip ngày hôm nay tôi muốn thông báo cho tất cả các bạn rằng tôi sẽ dừng lại YouTube từ cái video này. Có thể đây sẽ là video cuối cùng. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem clip của tôi đến đây. Chào các bạn. Rồi, như vậy chúng ta đã vừa xem xong khoảng 4 phút bộc bạch và những chia sẻ của Nguyễn Thành Nam NTN về cái quãng đường làm YouTube trong vòng 6 năm vừa qua. Tiếp theo từ từ mình sẽ
sẽ cho bạn một like đã. Có thể có nói rằng cũng rất lâu rồi mình không xem lại clip của NTN, thì coi như là một huyền thoại YouTube Việt Nam. Có thể rất nhiều người bảo là huyền thoại YouTube Việt Nam có những người khác, có thể là lứa vlog đầu tiên như là Level Mai hay là còn Shinoda hay là Vimi các kiểu đấy, nhưng mà thực sự để nói là thành công và kiếm được tiền nhiều, có lẽ là Thành Nam vẫn là một cái gì đó, là một cột mốc, một tấm gương mà rất nhiều các bạn YouTube mới bắt đầu làm hoặc là những người đang làm rồi lấy Nguyễn Thành Nam ra vẫn là một cái gì đó để mà một cái cột mốc để họ mà luôn dõi theo, luôn nói như thế nào nhỉ, nhìn vào đó như là một cái thần tượng để mà có thể học theo. Tất nhiên thì chúng ta xem lại những video của Nam, chúng ta cùng xem qua một chút cái kênh này và phân tích xem tại sao Nguyễn Thành Nam lại quyết định dừng lại. Đầu tiên chúng ta sẽ nhìn vào lượt view. Video cách 2 ngày trước là đính 1.000 con ốc lên siêu mô tô Ducati, có 1.245.000 lượt xem. Rồi một video nữa là video thử thách kéo co xuống bể bơi. Video này thì cách đây khoảng 1 tuần, 1.700.000 lượt xem. Và video nữa là NTN bị chấn thương khi thực hiện video mới. Rồi một cái video nữa là NTN bị nhiễm virus corona. Rồi một video cách đây 2 tuần, hình như đây là một bộ phim, là I'm Legend 2, tôi là huyền thoại. Video này thì được xem là 1.300.000. Và một video nữa là cách đây 3 tuần. Như vậy mình thấy tần suất ra video của NTN có vẻ như là bắt đầu chậm lại, giảm dần, không như là ngày trước là 2 ngày ra một video. Có thể là do Tết các thứ, nhưng mà mình thấy bắt đầu cái nhìn một cách cảm quan thì cái lượt video của NTN ra có vẻ thấp đi. Và lượt view thì tính xấp xỉ đây các bạn. Chúng ta nhìn những tháng trước, nói chung là mình thấy lượt view của NTN này hầu như là không có nhiều biến động, nó rất là đều luôn, nó giải từ 3 triệu, 2 triệu, 1 triệu, bét nhất là 1,2 triệu. Có thể thấy rằng cái lượt view này thì nói ra rằng những người ủng hộ cho Nam thì họ vẫn luôn đồng hành, vẫn theo dõi rất là đầy đủ. Một clip mà có 1,2 triệu, 1,6 triệu này thì cái thu nhập một tháng của YouTube thì cũng không phải là ít đâu các bạn. Một clip được khoảng 1 triệu này thì nó cũng phải thu nhập cũng khá là ổn đấy. Một tháng ông này nó làm được xem nào, một tháng 30 ngày làm được cũng khoảng một tuần làm được khoảng 1-2 cái video, một tháng thì làm được khoảng là 4-8 cái video, thì nó thu nhập cũng không phải là ít đâu, cũng phải hơn những người làm công chức, hơn cả trưởng phòng các thứ ấy, cũng khá là ổn. Nhưng mà có vẻ như là mình thấy ở đây như vậy, nội dung của Nam, nội dung bắt đầu vẫn là giống các cái video ngày xưa thôi. Chúng ta thấy rằng là video về thử thách, về ăn uống, về làm những cái trò tròn. Và có vẻ như là có vẻ cậu này đang cạn ý tưởng. Đây là Coca này. Mình thấy trước Nam dần rất nhiều video về Coca, về Mentos Coca, có vẻ như là có vẻ đang cạn ý tưởng. Thường là các bạn YouTube làm một thời gian, khi mà kênh của các bạn ấy lên được đề xuất rồi, lên được views chẳng hạn, tức là làm về một chủ đề về cuộc sống Nhật Bản hay là cuộc sống Mỹ, ăn uống, hay là làm về game, hay là về thử thách, thì thường là sau một thời gian thì khi mà kênh nó lên được, tức là những cái video nó sẽ có cùng một cái nội dung với nhau, nó sẽ lên thành một cái series, một cái gợi ý. Và thường là những bạn YouTuber họ sẽ làm bám vào cái đấy, cứ làm phát triển thêm. Hôm nay ăn cái này thì mai ăn cái kia chẳng hạn, đại khái đấy. Nhưng mà qua 6 năm thì thật sự là Nam vẫn đang rất thành công, video lượt view vẫn rất là nhiều. Và không hiểu lý do gì mà Nguyễn Thành Nam lại quyết định dừng lại. Có thể cậu sẽ nghỉ làm YouTube và chuyển sang làm một cái mảng khác. Có thể làm về như Nam bảo nói gì nhỉ? Trong đoạn video vừa rồi các bạn thì thấy rằng có Nam chia sẻ về
những người làm trong ngành giải trí họ sẽ bị có thể nói rằng không thể làm được mãi, tức là sẽ bị đào thải, đại khái hiểu như vậy. Có thể mình nghĩ là Nam sẽ chuyển sang làm một cái không làm vlog nữa, có thể là chuyển sang làm streamer. Trước đây khi một thời gian mà các bạn theo dõi NTN, khi mà cái kênh chính xác là kênh này luôn, kênh NTN Vlog này bị tắt kiếm tiền, thì có một thời gian là Nguyễn Đình Nam đã chuyển sang làm stream, làm về stream PUBG chẳng hạn. Rồi sau đó thì khoảng 6 tháng thì kênh này cũng được phê duyệt kiếm tiền lại, thì Nam đã quyết định quay trở lại làm vlog. Đó là cái câu chuyện của năm 2000, cũng phải từ năm 18 hay 19, lâu rồi mình cũng không nhớ lắm. Nhưng mà thật sự thì đây là một cái thông tin mà cũng khá là buồn. Mình thấy rằng rất nhiều người chê trách, nhưng mà nói về quan điểm của người có thể nói như là đồng nghiệp, cùng là làm về nội dung trên YouTube chẳng hạn, thì sẽ có những cái đồng cảm. Còn nếu như người ngoài họ chỉ là những các bạn khán giả, các bạn viewer nhìn vào thì nó sẽ có những cái mà các bạn không thể biết. Và trong khi đó thì những người làm nội dung như chúng mình chẳng hạn, thì thường nó sẽ có những cái áp lực rất là lớn, như là áp lực về ra video. Và đặc biệt là ra video thì cái nội dung bao giờ như đòi hỏi của YouTube thôi, nó đòi rất là nhiều, như là nội dung phải thân thiện, phải hài hước, đại khái là làm thế nào để có lượt view, hoặc là có những cái nội dung mới thì cũng phải tìm tòi, phải nghĩ, phải vận dụng đầu óc, chứ không phải là hôm nay mai tôi ăn cá thì kia tôi ăn cá chấm nước mắm. Nói chung là nó sẽ làm những cái video rất là nhàm. Thực ra nhàm thì vẫn phải làm, tại vì đã theo cái công việc này rồi, đã là sản xuất nội dung thì bắt buộc phải có nội dung để mà làm đó. Nên là sẽ có những cái rất là khó khăn. Và đặc biệt là một người nổi tiếng như NTN này, và cậu này cậu rất là cá tính, luôn luôn là tôi không giống ai cả và không muốn ai giống mình. Đây là những cái video của Nam cũng hết sức là đặc dị luôn, mình gọi chính xác là đặc dị, cũng rất là khác người, không ai làm cả. Về sau thì nó cũng trở thành một cái xu hướng, và mình thấy những cái người làm sau ấy, chính xác là họ bắt chước lại y chang như cái mô hình của Nam làm, từ cái vẽ hình nền rồi đến cách làm nội dung, đến ngay cả cách nói chuyện. Tôi thấy xem một số vlog tôi thấy y chang ông này ạ, không khác gì. Nhưng mà người ta vẫn thành công, tại vì đã có một cái người họ làm trước, họ tiên phong, họ mở đường rồi. Đấy, tức là nhìn là ông này, ông làm như này này, có tiền này, mua được ô tô, mua được xe, các thứ khủng lắm, thì cứ bắt chước làm theo. Đúng như ở Việt Nam mình thấy cái này là đúng thôi. Các bạn nhìn chẳng đâu xa, các bạn nhìn quanh chỗ các bạn thôi. Một cái nhà bên này họ làm, thấy họ mở quán ăn thấy thành công, cái y như dạng tháng sau là nhà bên cạnh cũng mở quán ăn, hoặc là nhà bên kia mở cái quán gọi là làm nai, cái có khách đông, cái là y như là hôm sau nhà bên cạnh cũng có một cái quán nai, cũng y hệt như vậy. Nó thành cái đấy Việt Nam mình không biết gọi là như nào, mình có thể gọi là a-dua, bắt chước phong trào. Nhưng mà thật sự nhìn nhận, nó nói khách quan mà nói thì NTN là người đầu tiên mở ra những cái nội dung rất là đặc dị ở trên YouTube. Cũng phải nói là một cái sự kính nể của các bạn YouTube dành cho Nam. Và việc mà Nam dừng lại ở đây thì mình cũng chưa rõ là dừng lại như thế nào. Nam chỉ nói rất là chung chung là tôi sẽ không làm YouTube nữa, và 1-2 tháng thì sẽ ra những cái video tiếp theo. Và thực ra thì mình cũng không biết là như thế nào, nhưng mà hy vọng trong thời gian tới, dù cho Nam có làm cái gì, có thể làm stream, hoặc là chuyển sang làm editor, hoặc là buôn bán, hoặc là làm diễn viên, hay cái gì đấy, thì mình mong rằng tất cả các bạn cũng hãy luôn có một cái nhìn tích cực nhất về một người đã có thể nói rằng mở đầu cho một xu hướng để khiến cho YouTube Việt Nam nó có, ít nhất là nó cũng có những thành công. Lượt view Việt Nam cũng rất là khủng khiếp luôn các bạn, cũng có những cái nội dung Việt Nam làm rất là tốt, không phải là chê trách. Thì tất nhiên làm thì có đúng có sai, không phải là 100% mà ai cũng thích hết thì làm một cái video mà ai cũng thích hết thì ông này ông trở thành gọi là tiến sĩ rồi, tiến sĩ gọi là gì giải trí rồi. Và đặc biệt như ở Việt Nam thì làm cái gì cũng có rất nhiều cái điều tiếng, rất nhiều cái dị nghị. Và cũng như trong video của Nam thì hy vọng rằng có những cái gì sai sót thì sai thì chúng ta sẽ sửa, và chúng ta cũng hướng đến những cái gì tích cực hơn, những điều tốt đẹp hơn. Thật sự hết sức đáng tiếc là đây có một cái video xóa kênh này, cái này như là để quảng cáo cho MV thôi. Mà cũng thấy rất nhiều ông mà là ông này lại chắc là lại chơi đòn, chơi bài các thứ gì. Cái thực sự mình không biết thế nào, chỉ có người trong cuộc mới hiểu thôi.
hôm nay thì cũng chỉ làm một cái video reaction về một trong những cái gọi là tiêu điểm của YouTube Việt Nam. Thực sự cũng hết sự đáng tiếc. Thật ra bạn ấy làm nội dung như này các bạn cũng không mất gì đâu. Ông ấy làm, ông đầu tư mua thiết bị, mua đồ nghề, mua đạo cụ về đây. Để làm cái bể bơi này phải mua đồ về làm hàn cắt, phải gắn keo thứ cũng rất là mất công mất sức, chứ không phải là đùng cái làm một làm video dễ. Chúng ta không phải đâu. Làm thứ nhất là chúng ta phải đầu tư thiết bị, tiền bạc, con người, công sức, rồi còn ngồi nói, còn quay, còn dựng mòn mỏi ra các bạn. Đây này, ông nào làm mất tuần làm chỉ được có 1-2 video, cũng rất là mất công, đi quay các thứ, còn phải đợi thời tiết thứ nó nhiều lắm. Các ông nhìn thấy ở trên video 10 phút này nó chỉ là bề nổi của một vấn đề thôi. Còn khi thật sự bắt tay vào làm, cầm máy quay thử xem, đứng trước máy quay xem có dám nói không, hay là lại ngượng, xong rồi mắt đảo liêng liếc, xong rồi quên lời thoại, rồi thế nọ thế trai. Đã ai đứng lên, tất nhiên là mình thấy cũng có rất nhiều người họ đứng lên làm rồi, thử làm thì thấy cũng dễ, nhưng mà có gan làm thì có gan chịu đó, thế thôi. Rồi video ngày hôm nay thì cũng chỉ chém gió thế thôi. Hy vọng rằng những điều tốt đẹp nhất cũng sẽ đến với NTN. Thật sự NTN cũng là một thần tượng của mình trong những ngày đầu làm YouTube. Hy vọng rằng cậu Nam sẽ có những cái thành công hơn ở các lĩnh vực khác, và mọi người vẫn sẽ luôn ủng hộ cho Nam. Ok, xin chào, gặp lại trong các video tiếp theo. Và nếu thấy video hay, mình nghĩ thì các bạn nhớ like, subscribe ủng hộ kênh cho mình nhá. Ok, xin chào, gặp lại.